Xin chào tất cả các bạn, hôm nay mời tất cả các bạn cùng học chữ cái tiếng Việt với mình nha. Giờ bắt đầu nào. A. Trái cà chua. Ảo thuật gia. Trái táo. Con hà mã. Máy bay. Hàng rào. Trái cà chua. Á, trái bắp. Trực thăng. Tắc kè hoa. Máy giặt. Con rắn. Trái măng cụt. Ớ, cây nấm. Con châu chấu. Xe cấp cứu. Tàu ngầm. Công nhân. Trái dâu tây. Cây nấm. Con châu chấu. Bờ, đĩa bay. Bờ. Con bò. Bình hoa. Bánh mì. Con bướm. Trái bí đỏ. Đĩa bay. Cờ, con chuồn chuồn. Cờ. Chén cơm. Con cò. Củ cải đỏ. Con sóc. Trái cam. Con chuồn chuồn. Chén cơm. Giờ, cây dù. Giờ. Con dế. Cái dĩa. Du thuyền. Đàn dương cầm. Trái dừa. Cây dù. Đờ. Xe đạp. Đờ. Con đà điểu. Đồng hồ báo thức. Đàn guitar. Đôi mắt. Trái đào. E. Cây kem. E. Xe tải. Con mèo. Cây kèn. Con ve sầu. Ê. Bánh quế. Ê. Con ốc sên. Con ếch. Con nhện. Sáu viên. Trái lê. G. Đàn gỗ. G. Chim gõ kiến. Máy giặt. Con rung đất. Con gấu. Con gà trống. Đàn gỗ. Hờ. Chìa khóa. Hờ. Củ hành tây. Hộp sữa. Xe hơi. Cá heo. Con hà mã.
Chìa khóa. Y. Trái cà tím. Y. Tô mì. Bác sĩ. Con khỉ. Trái bí ngòi. Trái chuối. Trái cà tím. Ca. Khoai tây chiên. Ca. Khinh khí cầu. Kẹo múc. Con cần cần. Con kiến. Trái khế. Khoai tây chiên. L. Củ khoai lang. L. Xe lửa. Lính cứu hỏa. Con lạc đà. Tủ lạnh. Trái lựu. M. Thợ may. M. Con mèo. Xe máy. Măng tây. Con nhím. Trái mít. Thợ may. N. Con ngỗng. N. Cây nấm. Nước ép. Con ngựa. Nha sĩ. Con nai. Con ngỗng. Cây nấm. O. Trái bí đỏ. O. Con chó. Mái tóc. Con đom đóm. Con ong. Chùm nho. Trái bí đỏ. Ô. Con hổ. Ô. Xe bồn. Con công. Trái ổi. Trái chôm chôm. Ổ khóa. Con hổ. Ơ. Con dơi. Ơ. Thợ xây. Trái bưởi. Chén cơm. Con bướm. Trái bơ. Con dơi. Bờ. Hộp sữa. Bờ. Nước ép. Xe đạp. Phi hành gia. Con cá mập. Trái bắp. Hộp sữa. Cu. Bánh quế. Cu. Quả trứng. Bánh quy. Con quạ. Trái quýt. Bánh quế. R. Con rùa. R. Con ruồi. Con ruồi. Bánh rán. Hàng rào. Hàm răng. Trái sầu riêng. S. Bác sĩ. S. Con sóc. Con ốc sên. Con sâu bướm. Cây sáo.
con sứa. Bác sĩ. Tờ trực thăng. Tờ con tôm. Cái trống. Con thỏ. Củ tỏi. Trái táo. Trực thăng. Ô máy hút bụi. Ô rau câu. Xe ủi. Con cua. Cây dù. Trái đu đủ. Máy hút bụi. Ư con sư tử. Ư con cừu. Quả trứng. Củ cải đường. Trái dưa lưới. Con lừa. Vờ sáu viên. Vờ con vịt. Con voi. Con vẹt. Đàn vĩ cầm. Trái vải. Sáu viên. Sờ xúc xích. Sờ xe taxi. Thợ xây. Trái xoài. Xúc xích. Y y tá. Y xe buýt. Trái chanh dây. Bàn tay. Thuyền buồm. Bánh quy. Y tá. Bữa học hôm nay đến đây là hết rồi. Tạm biệt các bạn nha. Mời các bạn đón xem những video tiếp theo của mình nha.